Đây là con chip trong điện thoại của bạn, cấu tạo bên trong của nó còn phức tạp hơn bất kỳ thành phố nào. Không quá 5 quốc gia trên trái đất sở hữu công nghệ sản xuất chip hàng đầu. Có thể nói rằng với một con chip nhỏ như vậy, ai kiểm soát được nó, người đó sẽ kiểm soát tương lai. Bây giờ những gì bạn sắp thấy là quy trình sản xuất đỉnh cao phức tạp nhất trong lịch sử nhân loại. Bước đầu tiên để tạo ra một con chip là thu thập cát. Nhưng không phải là loại cát thông thường. Thứ bạn cần là cát có nồng độ carbon dioxide rất cao. Loại đá và cát này chỉ có ở Úc, Brazil, Hoa Kỳ, Bắc Kyrgyzstan, năm. Đun nóng loại đá và cát này lên hơn 2000 độ C. Carbon dioxide được thay thế bằng oxy và thu được silicon nguyên chất. Nhưng độ tinh khiết của silicon lúc này chỉ là 98%, còn lâu mới đủ. Độ tinh khiết của chip cần đạt tới con số với 9 số 9 sau dấu phẩy, tức là 99,9999999%. Đây là vật liệu tinh khiết nhất từng được nhân loại tạo ra. Sau khi tinh chế, đây mới là bước quan trọng thực sự. Sự tăng trưởng của tinh thể là đặt một mầm silicon nhỏ vào nồi dung dịch silicon 1400 độ. Từ từ xay và kéo lên. Silicon sẽ được sắp xếp theo thứ tự từng lớp một dọc theo cấu trúc của tinh thể. Một cột silicon nặng 200 kg được ra đời chỉ trong vài giờ. Vị trí của mỗi nguyên tử trong cột này phải bằng nhau. Ngay cả khi một nguyên tử bị lệch, toàn bộ cột sẽ bị coi là bỏ đi. Sau đó, cột được cắt thành những lát mỏng hình tròn bằng dây kim loại, đây là thứ mà chúng ta thường gọi là tấm wafer silicon. Sau khi cắt, bề mặt còn thô ráp, nó cần được đánh bóng thành một tấm wafer đạt chuẩn gương bằng máy móc hóa học. Tấm wafer lúc này cực kỳ tinh xảo. Nếu bạn phóng to tấm wafer này lên bằng kích thước một sân bóng đá tiêu chuẩn, thì chỗ lồi cao nhất trên bề mặt chưa đến nửa mm. Trước khi tấm wafer bước sang bước tiếp theo, nó phải đi vào phòng sạch trong nhà máy sản xuất chip sạch gấp 10.000 lần phòng mổ. Chỉ cần một hạt bụi mà mắt thường không thấy được rơi lên tấm wafer, toàn bộ số silicon trị giá hàng chục nghìn đô la sẽ hoàn toàn bị bỏ đi. Tất cả công nhân vào phòng sạch đều phải mặc quần áo bảo hộ toàn thân che kín cả tóc. Bạn thậm chí không được thở quá mạnh, căn phòng luôn được chiếu bằng đèn vàng. Vì vật liệu cảm quang phủ trên bề mặt tấm wafer sẽ bị biến dạng nếu dùng ánh sáng trắng bình thường. Tiếp theo, tấm wafer này sẽ phải trải qua hơn 1000 quy trình liên tiếp. Mất 3 tháng để trở thành một con chip hoàn chỉnh. Đầu tiên, oxy hóa trong lò nhiệt độ cao để bề mặt tấm wafer mọc lên một lớp axit mỏng. Nó được dùng để cách điện giữa các ống kim loại khác nhau. Sau đó phủ một lớp vật liệu cảm quang, xoay tốc độ cao để nó lan đều, rồi nướng và làm cứng lại. Tất cả điều này là để chuẩn bị cho quy trình tiếp theo, đó là chiếu sáng. Chiếu sáng là bước cốt lõi và đáng kinh ngạc nhất trong toàn bộ quy trình sản xuất chip. Máy thực hiện quy trình này được gọi là máy quang khắc cực tím. Trên thế giới chỉ có một công ty có thể chế tạo nó, Eisenman tại Hà Lan, giá một chiếc máy là hơn 100 triệu đô la và nặng hơn 100 tấn. Nó bao gồm hàng chục nghìn linh kiện được cung cấp bởi 5.000 nhà cung cấp tại 40 quốc gia trên thế giới. Thời gian phát triển mất 30 năm. Chỉ riêng chiếc máy này thôi, bạn có tiền cũng chưa chắc mua được hàng. Nguyên lý hoạt động của nó giống như một giới hạn vật lý. Bên trong máy, tia laser bắn vào 50.000 giọt thiếc nóng chảy mỗi giây. Mỗi giọt thiếc nhỏ hơn cả tế bào con người. Ngay khoảnh khắc bị bắn, khí thức biến thành plasma, nhiệt độ tăng lên 500.000 độ C. Nhiệt độ này nóng gấp gần 50 lần bề mặt mặt trời. Đám plasma này tạo ra tia cực tím với bước sóng chỉ 13,5 nanomet. Thông qua một bộ gương phản chiếu có độ phẳng bề mặt, thứ được cho là quan trọng nhất trên trái đất, được chiếu chính xác lên tấm wafer. Bộ gương này có nhiều lớp, nếu phóng to nó bằng kích thước nước Đức, độ cao tối đa trên bề mặt chưa đến 1 mm. Tia cực tím đi qua một mặt nạ có chứa sơ đồ mạch điện, và sơ đồ đó được thu nhỏ 4 lần lên tấm wafer. Vì vậy các chi tiết 12 nanomet trên mặt nạ trở thành 3 nanomet trên tấm wafer. Vị trí của bệ đặt tấm wafer chính xác đến 1/1000 mm. Không được phép sai lệch dù chỉ một chút. Nơi được tia cực tím chiếu vào, liên kết hóa học bị phá vỡ và sơ đồ mạch điện được lưu lại sau khi rửa sạch phần dung dịch. Sau đó đưa vào bước cấy an. Tấm wafer. Khoảng cách giữa tấm wafer và nguồn sáng không quá vài nguyên tử, đồng thời cũng cần đưa các nguyên tử đặc biệt vào trong tinh thể, đây gọi là quá trình cấy an. Hàng nghìn công tắc như vậy hoạt động cùng lúc ở cấp độ nanomet, tạo nên toàn bộ sức mạnh tính toán của con chip. Sau khi ống tinh thể được tạo ra, chúng được kết nối bằng dây đồng. Những sợi dây này được xếp chồng lên nhau từng lớp, đôi khi tới 15 lớp. Mỗi lớp cần được làm phẳng lại một lần để đảm bảo bề mặt tuyệt đối bằng phẳng, để lớp phía trên có thể đặt ổn định. Nếu nhìn từ cuối, ống tinh thể nằm ở dưới và trên cùng là một. Xây dựng bằng dây đồng, nhưng cấu trúc chính xác đến mức nghẹt thở. Từ ngày bắt đầu,
một tấm wafer phải ở lại đây 3 tháng để hoàn thành toàn bộ quy trình. Vài trăm con chip được sắp xếp trên một tấm wafer, nhưng vẫn chưa kết thúc. Bởi vì có một thực tế tàn khốc phía trước, không phải con chip nào cũng có thể sống sót. Trước khi cắt, bạn phải sử dụng một tấm thể thép carbon với hàng trăm kim nhỏ để kiểm tra thiết bị điện cho từng con chip. Sau khi toàn bộ tấm wafer được kiểm tra, một bản đồ phân phối sẽ được tạo ra, màu xanh lá cây đại diện cho đạt chuẩn, màu đỏ đại diện cho phế phẩm. Trong quy trình hàng đầu, tỷ lệ phế phẩm đôi khi lên tới 50%, nghĩa là một nửa của 3 tháng làm việc chăm chỉ trở thành rác. Đây là lý do tại sao chip cao cấp lại đắt như vậy. Sau khi phế phẩm được đánh dấu, một chiếc lưỡi cắt kim cương trị giá 60.000 nhân dân tệ được sử dụng mỗi phút để cắt tấm wafer thành từng con chip riêng lẻ. Cánh tay cơ khí nhấc con chip đạt chuẩn và gắn nó vào bảng mạch, và hàng trăm sợi dây vàng hoặc đồng được dùng để kết nối các tiếp điểm trên chip với mạch của bảng. Cuối cùng được bọc vỏ nhựa đen, chip hiệu năng cao còn cần được ép thêm một nắp tản nhiệt kim loại, nếu không có nó, con chip sẽ tự thiêu cháy trong vài giây. Giai đoạn cuối cùng là vượt qua bài kiểm tra cuối cùng, kiểm tra độ bền nhiệt độ cao. Còn chip được kiểm tra bởi phân tích hiệu năng và dòng cao cấp nhanh chóng được thiết lập để hạ xuống phiên bản tương thích thấp hơn. Số phận của con chip được quyết định bởi bài kiểm tra này, sau đó được laser đánh dấu, nạp vào khay vật liệu và sẵn sàng xuất xưởng. Sau khi những con chip này bay hàng nghìn km đến nhà máy lắp ráp sản phẩm điện tử, chúng được gắn vào bảng mạch và cuối cùng trở thành điện thoại di động và máy tính để bàn của bạn. Con chip là một con chip rất mạnh mẽ và nó có thể thực hiện quy trình này. Nhân loại đã sử dụng nó trong 50 năm, mật độ bóng bán dẫn trong chip từng tăng gấp đôi sau mỗi 2 năm. Đây là định luật Moore nổi tiếng, nhưng hiện nay định luật này đã chạm đến giới hạn. Khi bóng bán dẫn chỉ rộng vài nguyên tử, hiệu ứng lượng tử bắt đầu phát huy tác dụng, công tắc lẽ ra phải tắt có thể bắt đầu rò rỉ điện, và electron có thể xuyên qua rào cản. Chip đang được làm từ các vật liệu mới xếp chồng lên nhau, thậm chí sử dụng ánh sáng để thay thế điện, nhưng không ai biết đột phá tiếp theo nằm ở đâu. Điểm khởi đầu của con chip chỉ là một đống cát. Sau khi chip được lắp đặt, con chip được nạp vào nhà máy lắp ráp sản phẩm điện tử và sau đó chip được nạp vào nhà máy lắp ráp sản phẩm điện tử.